Đây là con bàn phím mà mình bỏ rơi nó nhiều nhất luôn. Mình mua nó gần 1 năm rồi đó anh em. Và mình gõ đúng được chắc 2 lần đó. Và nó đóng bụi khá là nhiều. Vậy thì bây giờ cùng mình thay đổi cái keycap cho nó mới hơn nha. Thì đây là bộ keycap đến từ XVX. Và nó thật sự rất là đẹp anh em ơi. Kiểu nó giống như nó giống như gì ta? Kiểu nó giống như tranh vẽ hoặc là phim hoạt hình đồ này kia. Thì ok, để giờ mình thay vào bàn phím nha. Và sau khi lắp xong á, thì như anh em đã thấy thì trông nó thú vị và vui mắt hơn ha. Cuối cùng cùng mình nghe sau test nha.